Chào các bạn, lại là mình đây. Như đã hứa ở video lần trước thì mình sẽ làm video về chủ đề Q&A. Và mình biết là có lẽ đã phải đợi nhiều bạn đợi lâu. Tuy nhiên thì mình có lý do chính đáng, đó là mình phải thi giữa kỳ. Và sau khi thi giữa kỳ xong mình đã lao ngay lập tức vào thư viện để có thể thuê phòng và quay. Thì họ lại hết phòng. Sau khi thi xong thì mọi người đều đi chơi hết rồi thì mình mới thuê được phòng. Mình mong là các bạn sẽ thông cảm cho mình vì video này ra hơi muộn một tí. Tuy nhiên thì mình nghĩ là sự cố gắng của mình cũng đáng được công nhận, phải không? Bây giờ không để các bạn phải chờ lâu nữa, chúng mình cùng bắt đầu video thôi. Ở cái video những điều mình thích và không thích về Đài Loan thì mình có bảo các bạn là hãy comment tất cả những thắc mắc của các bạn về du học Đài Loan xuống dưới và hôm nay mình sẽ giải đáp. Thì mình đã tổng hợp các câu hỏi. Ngoài ra thì có một số bạn hỏi những câu hỏi ngoài lề thì mình cũng sẽ trả lời luôn trong video lần này. Câu hỏi đầu tiên đến từ bạn Wei Rấn. Mình không biết có đọc đúng tên bạn không? Thì theo chị, nếu gia đình mình không đủ điều kiện muốn tìm một trường đại học ở Đài Loan thì nên chọn các trường nào? Theo chị ý, thì chị nghĩ là Đài Loan nó là một cái đất nước có cái nền giáo dục tương đối tốt và chi phí lại rất rẻ. Nếu gia đình em đã không có nhiều điều kiện để cho em đi du học thì chị nghĩ là Đài Loan đã là một lựa chọn khá là hợp lý rồi. Em có thể xem là cái năng lực học tập của em như thế nào để em tìm các trường, có thể tham khảo cái ranking của các trường và em xem là điều kiện của trường nào phù hợp với em. Nếu mà em thấy là em có thể có khả năng để học ở các trường top cao thì em cứ nộp hồ sơ. Em cũng nên nộp hồ sơ của cả các trường top cao, top trung và top thấp, thì như thế em cũng sẽ có nhiều cơ hội và lựa chọn hơn. Câu hỏi thứ hai đến từ em Khánh Huyền Hoàng. Chị ơi, du học Đài Loan có khác gì du học Trung Quốc không ạ? Thì chị nghĩ là câu trả lời chắc chắn là có rồi. Chị biết là Trung Quốc hiện nay đang rất phát triển và có rất nhiều thành phố như kiểu Thượng Hải, Bắc Kinh, có rất nhiều trường đại học tốt. Chị chưa bao giờ đến Trung Quốc cả, nhưng mà chị rất muốn là sẽ có một ngày được sang Trung Quốc. Thì nó sẽ có những điểm khác biệt tương đối. Điểm khác biệt đầu tiên có thể nói là về ngôn ngữ. Nếu em sang Trung Quốc thì em sẽ học bằng tiếng Trung là tiếng giản thể. Còn nếu em sang Đài Loan thì chữ viết của họ sẽ là chữ phồn thể. Thì đương nhiên là học chữ phồn thể nó sẽ khó hơn. Cái phát âm của người Đài Loan và Trung Quốc cũng có đôi chút khác nhau. Câu hỏi tiếp theo đến từ em Mai Nguyễn Thùy. Chị mới sang thì thấy chương trình học khó không ạ? Có đến mức không học đi học thêm thì không làm được bài tập về nhà không ạ? Chị thấy em hỏi rất đáng yêu, tại vì chị chưa bao giờ nghe nói là lên đại học thì phải đi học thêm cả. Thì tại vì là lên đại học em sẽ học hoàn toàn khác so với là cấp 3. Nếu như cấp 3 em học các cái môn cụ thể như là toán, văn, thì lên đại học nó sẽ là các cái môn liên quan đến ngành sau này em làm. Và chị thấy là cái chương trình học của họ không quá khó với chị. Chị thấy các bạn bên này hầu như toàn chơi và đến lúc mà thi thì các bạn mới học thôi. Chị thì chị vẫn đến lớp đều và nghe giảng. Nếu mà có thắc mắc thì chị đều hỏi thầy cô. Và ngoài ra thì trước khi thi thì chị cũng ôn tập. Nên chị nghĩ là không đến mức là phải đi học thêm hay là gia sư gì đâu. Ở bên này thì họ có một cái giờ đó là tutor meeting. Em có thể hỏi chị ý về bài tập và những cái mà em không hiểu trên lớp. Hoặc là em có thể đến đấy để collect, để lấy cái bài mà em đã được chấm bài thi của em. Và ngoài ra thì trường nào cũng có thư viện. Họ đầu tư các trang thiết bị rất là tốt. Thì em có thể lên thư viện này, mượn sách này, rồi có thể tìm thêm tài liệu ở đây. Câu hỏi tiếp theo. Chị ơi, chị có thể chia sẻ kinh nghiệm làm hồ sơ du học hay chuẩn bị hành lý cần mang theo không ạ? Thì đầu tiên nói về hồ sơ du học, câu hỏi này chị được nhận rất là nhiều. Chị cũng muốn có một ngày có thể làm được một cái video về cái này. Nói về vấn đề này thì sẽ có hai phần. Đầu tiên là em phải xin được cái giấy nhập học của trường đã. Khi mà em xin được rồi thì em mới đi làm cái hồ sơ visa để có thể đi du học. Đây chị sẽ nói tóm tắt thôi. Đầu tiên em phải chọn trường trước đã. Khi mà em chọn được trường rồi, em lên website của trường, em xem cái phần admission, tức là cái phần thông tin để em có thể nộp được hồ sơ, họ yêu cầu những cái gì. Các hồ sơ cơ bản em cần có đó là học bạ, bằng tốt nghiệp. Nhưng cái này thì phải được dịch thuật và công chứng này. Và em phải có chứng chỉ ngoại ngữ, nó có thể là tiếng Anh hoặc là tiếng Trung. Rồi chứng minh tài chính. Cái chứng minh tài chính rất là đơn giản, em chỉ cần mở sổ tiết kiệm ở ngân hàng. Thường thì các trường sẽ yêu cầu khoảng tầm trên 100 triệu chẳng hạn. Nó chỉ để chứng minh là em có khả năng chi trả khi mà em sang bên này du học thôi. Thì em sẽ xin ngân hàng cái xác nhận số dư. Thì lúc đấy chị xin của ngân hàng xác nhận số dư là 2 ngoại ngữ, tức là có cả tiếng Anh ở đấy thì chị không phải dịch cái đấy. Ngoài ra thì các trường sẽ yêu cầu em chuẩn bị cả một bản kế hoạch học tập là cái study plan, rồi có cả recommendation letter là cái thư giới thiệu, hoặc là cái autobiography là cái tự truyện em phải viết và nộp cho họ. Thì những cái này em đều có thể apply online được ở trên trang web của trường.
họ sẽ cho em mở một cái tài khoản và em vào đấy để em upload tất cả các hồ sơ của em. Trường nào họ cũng làm một cái bảng thời gian rất là rõ ràng, thời gian apply, deadline, rồi họ khi nào họ xét hồ sơ. Và khi mà em nộp hồ sơ như thế thì họ đã đồng thời xét học bổng luôn rồi, nên em không phải lo về vấn đề là em có được học bổng hay không. Nó chỉ quan trọng là hồ sơ của em đẹp đến đâu để họ có thể xét học bổng thôi. Vì có thể là họ sẽ xét từ trên xuống dưới. Em cứ tưởng tượng mà xem một năm, ví dụ như có 100 người nộp hồ sơ vào chẳng hạn, thì cái tỷ lệ cạnh tranh nó sẽ rất là cao và họ sẽ xét xem hồ sơ nào đẹp thì họ sẽ phỏng vấn. Và phỏng vấn nếu mà em qua thì họ sẽ cấp học bổng cho em. Nó tùy thuộc vào cái khả năng của em và cái hồ sơ của em thuyết phục họ đến đâu. Cho nên là hãy cố gắng chuẩn bị hồ sơ thật đẹp nha. Còn khi mà em bắt đầu nộp hồ sơ visa thì em sẽ cần có thêm cả giấy khám sức khỏe, rồi có thêm cả cái chứng minh là em không có tiền án hình sự. Nó gọi là cái giấy tư pháp số 1 ý. Thì nó chỉ mất cái công đoạn mà em đi nộp hồ sơ, xếp hàng và em đợi họ trả lại về cho em thôi. Chuẩn bị hồ sơ để nộp visa thì có thể em cũng bị phỏng vấn một lần nữa. Tuy nhiên thì cái phỏng vấn này rất đơn giản. Họ chỉ kiểm tra là em có thực sự sang đấy học hay không, hay là em sang đấy trốn để làm việc bất hợp pháp. Và em chỉ cần bình tĩnh tự tin trả lời được câu hỏi thật tốt là được. Về chuẩn bị hành lý mang theo thì thực sự là chị chuẩn bị không có nhiều. Chị không biết có được coi là nhiều không. Chị mua khoảng 30 cân. Thì chị mang quần áo này, rồi các vật dụng cần thiết. Cái này chị nghĩ là chị sẽ cố gắng là chia sẻ trong một cái video nào đấy. Thì thực ra là chị cảm thấy là chị còn thiếu quần áo trong mùa đông cơ. Chị kiểu chủ quan nên cũng không mang nhiều đồ mùa đông. Khi mà các em sang bên này ý, thì cái bút viết và cái sách giấy ấy, nó hơi đắt một tí nên là em có thể mua trước từ ở nhà nếu có thể. Những thứ mà chị nghĩ là nếu mà em cảm thấy cần thiết với em, ví dụ như với chị thì chị thấy là nước muối sinh lý rất cần thiết với chị, nhưng bên này không thể tìm được. Ngoài ra thì mọi thứ bên này đều khá là dễ sắm và cũng không chênh lệch giá với Việt Nam quá nhiều đâu, nên là có thể em sang bên này mua cũng được. Câu hỏi tiếp theo đến từ em Xuân Kiều. Chị ơi, em muốn qua học về truyền thông hoặc đồ họa nhưng em không biết nó có phổ biến ở Đài Loan không ạ? Toàn thấy học về du lịch, khách sạn, marketing hay là CNTT. Thôi, TT. Chị nghe em CNTT. Chị vẫn không đoán ra CNTT là cái gì. Xin lỗi em, não chị bây giờ nó không loát. Ok, vậy chị sẽ trả lời câu hỏi của em. Thì chị thấy là các trường bên này tuy là nó để tên này, ví dụ là trường giao thông hay là trường như trường chị chẳng hạn, tên rất là dài, khoa học và công nghệ Đài Nam. Tuy nhiên thì nó không phải là nó chỉ dạy mỗi kiểu về công nghệ đâu, và nó ngoài ra nó vẫn có các cái khoa khác. Chị thấy ở đây các bạn ấy còn học về music này. Chị quen một bạn người Indo và bạn ấy sang đây thì bạn ấy học guitar, học music. Và thực sự là có rất nhiều ngành trong một trường đại học để cho em chọn. Chỉ quan trọng là em học bằng tiếng gì thôi. Tại vì chị thấy tiếng Anh thì nó hơi hạn chế một tí. Ngoài ra thì chị recommend là các em hãy lên trang web của Taiwan Diary và xem. Anh chị viết rất nhiều bài để giới thiệu và tổng hợp các cái chương trình học ở Đài Loan cho em. Câu hỏi tiếp theo đến từ em Thắm Trần. Mong chị làm một video chia sẻ về ẩm thực bên Đài Loan. Em sắp qua đó du học, nhưng nghe rất nhiều người nói bên đồ ăn bên đấy khó ăn, và em là một đứa kén ăn thì thực sự thấy hoang mang. Thì thú thật là cái này rất là tùy người. Có người như là mấy bạn bên Đan Mạch sang đây mà chị biết ý, thì các bạn ấy ăn ngoài cảm thấy rất là bình thường, không sao cả. Nhưng mà chị thì chị thấy là đồ ăn bên ngoài rất là dầu mỡ và thi thoảng chị cũng phải tự nấu. Và như là bạn cùng phòng với chị thì chị ý kiểu bụng không được tốt, không thể ăn được bên ngoài, chị ý phải tự nấu suốt. Em đã là một người kén ăn thì em nên là mua đồ ăn về tự nấu. Nếu mà em nấu ăn thì em nên thuê phòng ở ngoài và ra ngoài tự nấu ăn sinh hoạt thì nó sẽ dễ hơn là ở trong ký túc xá. Câu hỏi tiếp theo đến từ em Vũ Thị Vân An. Chị ơi, chương trình học đại học bên đấy có nặng quá không ạ? Em chỉ ở dạng học lực trung bình đến khá thôi, vậy thì qua đấy học có quá sức không chị? Thì câu hỏi này chị cũng vừa trả lời rồi. Chị thấy là cái chương trình học của họ không quá khó với chị. Tuy nhiên thì cũng tùy vào cái khả năng học của em nữa. Nhưng mà chị nghĩ là cần cù bù thông minh mà. Cho nên là nếu em mà cố gắng chăm chỉ nghe giảng và cố gắng là tự học nhiều hơn thì có thể là em vẫn theo kịp được cái chương trình ở bên này. Câu hỏi tiếp theo đến từ em Khánh Linh Đỗ. Người Đài có kỳ thị người Việt không? Tỷ lệ trai đẹp, gái xinh ở Đài bạn gặp khoảng bao nhiêu? Tính cách, văn hóa của người Đài rất vui nếu bạn chia sẻ. Chúc kênh của bạn ngày càng phát triển ra nhiều video hay và chất lượng hơn nha. Đầu tiên thì mình cảm ơn bạn vì lời chúc của bạn. Mình sẽ tiếp tục cố gắng để có thể ra được nhiều video hay hơn. Bây giờ thì mình cũng trả lời câu hỏi của bạn.
Thì câu hỏi đầu tiên, đây cũng là một cái vấn đề mà mình muốn chia sẻ từ rất lâu rồi. Đấy là sang bên nước ngoài thì người Việt Nam cũng không được tôn trọng là mấy. Mình lấy ví dụ ở bên Đài Loan, họ thực sự rất là yêu thương chó, yêu thương động vật. Tuy nhiên thì người Việt Nam mình lại ăn thịt chó. Tuy đây là cái sự khác biệt về văn hóa thôi, nhưng mà nếu mà các bạn có đọc các bài báo thì cũng thấy là người Việt Nam sang bên này giết chó hay là trốn vé hay làm gì đấy, những cái hành động bất hợp pháp thì nó đã để lại tiếng xấu cho người Việt nói chung. Thì cái này chắc chắn sẽ gây ảnh hưởng đến cái suy nghĩ của các bạn ý về người Việt. Theo mình được tiếp xúc thì mình nghĩ là không phải bạn người Đài nào cũng kiểu kỳ thị người Việt. Câu hỏi của bạn mình nghĩ là nó cũng tùy vào từng người, nó mang tính chủ quan và thiểu số thôi. Nhân đây thì mình cũng muốn nói là các bạn khi mà sang một đất nước nào du học, bất kể có phải Đài Loan hay không, hãy cố gắng làm sao mà có thể tuân thủ cái luật pháp của cái đất nước đấy, làm sao để cư xử một cách khiến cho người ta cảm thấy là phải nể phục người Việt. Tiếp tục với câu hỏi của bạn thì bạn có hỏi là tỷ lệ trai xinh gái đẹp mình gặp ở đây là bao nhiêu. Nói riêng về trường mình đi ha, thì khi mà mình đi lại trong một ngày mình đến trường thì mình cảm thấy là tỷ lệ mà mình gặp những bạn trai đẹp trai từ điểm 8 trở lên chắc là phải tầm 5 đến 10 bạn. Còn nếu mà các bạn mà nhìn kiểu good looking, nhìn khá là ok á, thì mình nghĩ là khá nhiều. Và mình cảm thấy là trai bên Đài Loan thì đẹp trai, dễ thương, đáng yêu và rất là tốt bụng. Còn về gái xinh thì thực ra thú thật là mình sẽ để ý trai đầu tiên, nhưng mình cũng có sở thích là ngắm gái đẹp. Thế nên là nếu mà gặp bạn nào mà kiểu xinh nổi bật ấy thì mình sẽ phải wow, hoặc là bạn ấy cao á, mình sẽ kiểu rất là ngưỡng mộ á. Tại vì lúc nào mà nhìn nữ thì mình cũng nhìn vào chân bạn ấy đầu tiên, xem chân bạn ấy có dài hay không. Còn nhìn nam thì mình sẽ nhìn xem mũi bạn ấy có cao hay không. Thì mình thấy đa phần là các bạn nam bên này mũi khá là cao. Về cái chủ đề ngoại hình đấy thì mình nghĩ là nó còn tùy thuộc vào mắt của mỗi người, và còn tùy thuộc là cái người bạn gặp là ai nữa. Thì cũng như người Việt Nam thôi, cũng có người ngoại hình có thể nhỉnh hơn một tí. Mình nghĩ là ngoại hình tuy bây giờ là một yếu tố quan trọng nhưng nó không phải là tất cả. Và cái mà mình cảm nhận rõ nhất là người Đài Loan đều rất là thân thiện, tốt bụng. Tiếp theo là câu hỏi của bạn, tận hưởng phút giây thư giãn giải trí. Chị làm video về lúc mới quyết định đi Đài, quá trình học về ở Việt Nam để có thể đi Đài, các giấy tờ hồ sơ, chi phí để qua Đài khoảng mấy tuần thì có thể cư trú, qua Đài có thể bao nhiêu ngày để có thể đi làm thêm. Một câu cuối là qua Đài ngoài học tiếng Đài mình có thể trau dồi kỹ năng tiếng Anh với bạn bè quốc tế hay không? Em cảm ơn chị. Em hỏi nhiều vậy. Chị nghĩ là chị sẽ trả lời một số câu ở trong này thôi. Về giấy tờ hồ sơ thì chị cũng vừa có nói qua rồi. Và về chi phí để qua Đài thì chị nghĩ là nếu mà các em tự làm hồ sơ ấy, nó không đáng là bao nhiêu cả, nó thực sự rất rẻ. Còn qua Đài khoảng mấy tuần thì có thể cư trú, thì chị nhớ không nhầm là khoảng 1 tháng là em sẽ có được cái thẻ cư trú. Cũng có rất nhiều bạn hỏi chị về câu hỏi làm thêm. Việc làm thêm bên này thì chị nghĩ là dễ kiếm nhất khi mà em biết tiếng Trung. Và hiện giờ chị cũng nói thật là chị chưa đi làm thêm. Tuy nhiên thì khi mà em sang bên này thì em sẽ phải apply cái work permit. Xem ở trên web trường thì chị không thấy là nó có đề thời gian quy định là sau bao lâu em mới được apply. Thì cái này chị sẽ hỏi lại và có thể là chị sẽ trả lời các em sau. Tuy nhiên thì chị nghĩ là em cũng nên apply cái đấy khi mà em sang bên này làm việc để cảm thấy yên tâm hơn ý. Ra ngoài có cái giấy đấy thì em có thể đi xin việc ở mọi nơi. Nhưng quan trọng là chị nghĩ là điều đầu tiên chị phải làm là chị phải học tiếng Trung trước thì chị mới có thể xin việc làm thêm được bên này. Tại vì là những cái công việc mà làm bằng tiếng Anh á, ví dụ như làm giáo viên dạy tiếng Anh, người ta sẽ ưu tiên là người ta thuê các bạn châu Âu, các bạn có cái gương mặt châu Âu hoặc là các bạn là native speaker hơn. Câu hỏi tiếp theo đến từ em Kim Trúc. Chào chị ơi, em muốn học đại học bên đấy, sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông thì cần những giấy tờ gì mới có thể đi được ạ? Với lại du học sinh thì tìm việc làm thêm có khó không? Em tính vừa học vừa làm để tăng tính tự lập. Vừa học vừa làm thì tất nhiên là tốt rồi. Em sang bên này em không những là được học này, em đi làm thì em có thể tích lũy thêm được kinh nghiệm, kiến thức. Em có thể đi làm những công việc chân tay, chị không phản đối. Nhưng mà chị nghĩ là nếu mà em muốn học nhanh tiếng hoặc là em muốn có thể là có thêm nhiều kinh nghiệm và đẹp cho hồ sơ của em sau này để xin việc ấy, thì em nên làm cho các giáo sư hoặc là em có thể làm những công việc ở những cái công ty. Câu hỏi tiếp theo đến từ Ryan Newman. Bạn có thể chia sẻ về việc học tiếng Trung. Thì thú thật là tiếng Trung của mình bây giờ biết được có chút. Mà thực ra là do là hồi xưa mình xem phim rất là nhiều, cho nên là khả năng nghe hiểu của mình khá là tốt. Và bây giờ thì mình phải học để làm sao để mình nói được tiếng Trung, làm sao để mình có thể đọc được. Thì mình biết là nó cũng khá khó khăn khi mà bắt đầu học một ngôn ngữ mới. Tuy nhiên thì cũng
cũng một câu đấy, cần cù bù thông minh. Và mình nghĩ là cái việc xem phim thực sự rất là có ích. Ngoài ra thì khi mà học bất kỳ một ngôn ngữ nào thì mình nghĩ là bạn tốt nhất nên tạo cho mình một cái môi trường tiếng. Tức là bạn cố gắng là nghe mỗi ngày, xem mỗi ngày, nói mỗi ngày. Có rất nhiều trang web hoặc là các ứng dụng có thể cho phép mình nói chuyện với người bản xứ này. Mình nghĩ là bây giờ học online hoặc là học ở Việt Nam cũng vẫn có thể học được tiếng Trung tốt. Tất nhiên thì khi mà bạn sang đến Đài Loan thì tiếng của bạn sẽ lên rất là nhanh. Câu hỏi tiếp theo là đến từ anh Phan Quỳnh. Em đang học lớp 8 và muốn đi du học thì cần điều kiện gì ạ? Mẹ em có dự định cho đi học đại học nhưng em lại muốn đi vừa lúc lên cấp 3 nên đi lúc nào thì tốt hơn ạ? Mong chị tư vấn cả hai cho em. Theo bản thân chị thì chị thấy là lớp 8 là còn quá nhỏ để đi du học. Có rất nhiều em thì cảm thấy là thời điểm đấy thì các em muốn ra ngoài, sẵn sàng là ra ngoài để thử cảm giác cuộc sống du học rồi. Nhưng mà tin chị đi là một khi em ra ngoài thì em sẽ cảm thấy nhớ nhà kinh khủng. Đôi lúc em sẽ cảm thấy là em chỉ muốn lao về nhà, sống trong vòng tay bố mẹ. Nhiều lúc chỉ muốn được nghỉ ngơi tại căn nhà của mình, muốn được ăn những món ăn do mẹ nấu. Chị biết là cái cảm giác này lúc nào cũng có thể xảy ra. Nó không chỉ là phụ thuộc vào cái độ tuổi của em đâu. Kể cả những anh chị đã lớn rồi, một khi mà ra ngoài thì vẫn cảm thấy nhớ nhà. Cái điều này thì rất là bình thường một khi mà em đi du học. Nghĩ là lớp 8 vẫn còn khá nhỏ, em hãy cố gắng học tập để có một cái bảng điểm thật tốt này, có một trình độ ngôn ngữ ổn để có thể đi du học. Chị cũng chia sẻ luôn là lúc mà sang đến Đài Trung thì chị có gặp một em học cấp 3 ở bên này. Và chị thấy là khi mà em sang bên này em học cấp 3 thì em vẫn phải học theo chương trình của họ, mà lại học bằng một ngôn ngữ hoàn toàn mới thì em sẽ rất là vất vả. Và khi đấy thì em vẫn phải thi đại học, thì tội gì em phải làm thế phải không nào? Thời gian của em còn rất là dài, em hãy cứ suy nghĩ trước xem tương lai em muốn làm nghề gì, xem đất nước nào có thế mạnh về cái ngành đó, từ từ mà suy nghĩ. Nếu mà em vẫn thích đi Đài Loan thì có lẽ là chị em mình có thể có cơ hội gặp mặt. Hỏi tiếp theo đến từ Lan Hương. Cho em hỏi cách tìm và đăng ký học bổng như thế nào ạ? Em cảm ơn. Thì câu hỏi này chị cũng vừa nói rồi, và chị cũng recommend các em là lên cái trang web của Văn phòng Kinh tế Văn hóa ở Đài Bắc. Thì họ có ghi rất rõ cái yêu cầu và em có thể apply luôn học bổng chính phủ ở đó. Đấy là một cái nguồn thông tin đáng tin cậy. Như chị đã nói ở rất nhiều video là em có thể xem cái trang web của Taiwan Diary. Anh chị ý viết rất nhiều bài hướng dẫn là làm sao để có thể tự xin được học bổng. Các em chịu khó là lên Google search hộ chị nha. Thì đấy là tất cả các câu hỏi về du học Đài Loan. Còn bây giờ thì mình sẽ trả lời một số câu hỏi nó hơi mang tính cá nhân một tí, nhưng mà mình nhận được rất nhiều. Câu hỏi đầu tiên đó là Kaylee sinh năm bao nhiêu vậy? Đến từ bạn Sunny. Mình cũng có một bạn tên giống bạn này. Thì câu hỏi này mình nhận được rất nhiều, đó là mọi người thắc mắc về năm sinh của mình. Thì mình sinh năm 2000, tức là năm nay 18 tuổi, vừa thi đỗ cấp 3 xong. Oops. Ý mình là vừa thi đỗ tốt nghiệp và sang bên này học luôn. Nhiều người khi mà xem video của mình thì thường là mình toàn gọi mình là chị và tưởng mình sang bên này học thạc sĩ, hay là kiểu nhìn mình rất là già ấy. Nếu ai có theo dõi cái video 6 lý do đưa mình đến với Đài Loan thì cũng biết là trước khi mà mình sang đây thì có rất nhiều người trong gia đình mình cảm thấy bất ngờ, phản đối. Tuy nhiên thì mình vẫn quyết tâm là dứt áo ra đi. Và mình hy vọng là các bạn sẽ là người chứng minh cho mình thấy là cái việc mình sang bên này là một quyết định đúng đắn. Tại vì sao? Tại vì là mình sang bên này một phần là mình muốn phát triển kênh YouTube của mình. Các bạn hãy ủng hộ mình bằng cách like và subscribe video nha. Câu hỏi tiếp theo đến từ 17113 Ruru. Sao chị có xương quai xanh đẹp thế ạ? Có bí quyết gì không chị? Thì thực ra là xương quai xanh như thế này là cha sinh mẹ đẻ chị ra đã như thế rồi. Nhưng mà thực sự chị nghĩ là đây là cái phần mà gầy nhất trên người chị. Người chị không gầy một tí nào, nhưng mà kiểu nhìn phần này mọi người thấy xương quai xanh rất là rõ và nghĩ là chị gầy. Nên là chị nghĩ là đây là một cái điểm ăn gian rất lớn cho cơ thể của chị. Câu hỏi tiếp theo đến từ Joan né. Em này biết tiếng Trung này. Chị đang học ở Đài Trung hay ở đâu thế? Thì chị đã nói trong một cái video rồi là chị đang học ở Đài Nam. Chị học ở trường STUST. Trường chị tên rất là dài thì mọi người hay gọi ở đây là STUT. Nó là Southern Taiwan University of Science and Technology. Ngoài ra thì cũng còn nhiều câu hỏi của các bạn lại hỏi về năm sinh của mình, hoặc là các bạn cũng hỏi về là trai Đài Loan có đẹp không, thì mình cũng đã giải đáp hết rồi. Cũng đến lúc kết thúc cái video này, mình hy vọng là mình đã trả lời được hầu hết tất cả những cái thắc mắc của mọi người. Và nếu các bạn thích video thì hãy like video và subscribe channel của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Bye bye, see ya!